Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 57, số khép lại cho tuần từ mùng 7 cho đến 13 tháng 3 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 14 cho đến 20 tháng 3. Thưa ông Trần Khang Minh, trong tuần vừa qua chúng ta có thể thấy rằng các thị trường đã diễn biến không ngoài những dự tính của ông trước đó. Vậy thì theo ông, trong ngắn hạn, tức là cụ thể là trong tuần tới, liệu sẽ có những biến động hay thay đổi nào trên thị trường tài chính về mặt thông tin cơ bản hay không thưa ông? Vâng, trong tuần vừa qua thì về mặt thông tin cơ bản, toàn bộ thị trường đều tập trung chú ý vào xung đột địa chính trị giữa Nga và Ukraine. Kéo theo nó là Mỹ, Liên minh châu Âu và nhiều nước khác trong Liên Hợp Quốc cấm vận Nga, rồi các cuộc tấn công của Nga vào các thành phố lớn của Ukraine cũng làm ảnh hưởng không nhỏ đến những biến động trên thị trường tài chính. Chúng ta thấy rằng là khi mà Mỹ tuyên bố là sẽ cắt không nhập khẩu dầu thô từ Nga, và đồng thời có một số nước ở Liên minh châu Âu cũng khá gay gắt, và ngược lại thì hành động của Nga trả đũa vấn đề cấm vận thì tạm thời khóa đường ống dẫn khí sang châu Âu, đường Yaman Europia, và còn nói rằng có thể sẽ cắt tiếp đường Nord Stream 1, đường dẫn khí sang châu Âu. Nó làm cho giá khí đốt thiên nhiên dao động rất mạnh. Có lúc tưởng như là có thể vượt qua được 5.33. Tuy nhiên sau đó thì do những tác động về chính trị cũng như là cuộc xung đột có những diễn biến mới, cộng với việc là một số nước sản xuất khí đốt hóa lỏng có hứa hẹn sẽ tăng cung cấp cho khu vực châu Âu, thì giá khí có lùi xuống. Chúng ta thấy rằng là giá dầu thô cũng đã vọt lên mức rất cao, xấp xỉ sát sạt 130 đô la Mỹ một thùng trước khi lùi lại khá sâu về đóng cửa tuần ở dưới 105 đô la Mỹ một thùng, và tác động đến khá nhiều đến các thị trường chứng khoán nói chung. Và thông tin cơ bản thứ hai cũng ảnh hưởng lớn đến thị trường tài chính, đó là chỉ số CPI lạm phát. CPI của Mỹ trong kỳ vừa rồi công bố là đã là 7,9%, và vẫn tiếp tục tăng. Do đó việc thị trường suy đoán việc Fed, tức là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, sẽ tăng lãi suất, đồng thời sẽ tăng liên tục trong năm nay, có thể là tăng 7 lần cho đến 9 lần tùy theo tình hình. Vậy nó ảnh hưởng nhất đến lĩnh vực nào? Thì nó ảnh hưởng trực tiếp đến các tập đoàn công nghệ lớn được niêm yết trên Nasdaq 100. Như chúng ta quan sát trên biểu đồ kỹ thuật của chỉ số Nasdaq 100 thì chúng ta thấy rằng là sau khi đạt đỉnh ở 16.769 vào tháng 11 năm 2021 thì chỉ số này đi xuống và hiện nay đang về xấp xỉ 13.000. Trước mắt đánh giá nếu như chỉ số này bẻ gãy khu vực 13.000 cho đến 12.890 điểm thì sàn công nghệ lớn nhất của Mỹ
sẽ đi tiếp về khu vực 12.000 cho đến 10.500 điểm. Và có thể đánh giá là thị trường này đã hoàn toàn đi vào thị trường ra xuống, thị trường xuống giá. Tương tự như thế thì S&P 500 cũng như là Dow Jones 30, rồi Russell 2000, các chỉ số của các sàn chứng khoán lớn ở Mỹ cũng đều đã bắt đầu có thể đưa ra nhận định ban đầu là đã bắt đầu đi vào thị trường ra xuống. Chúng ta lưu ý rằng chỉ số Nasdaq 100 đã suy giảm so với đáy tháng 3 năm 2020 là hơn 30%, hơn 35%. Và có lẽ là chúng ta sẽ chờ đợi nó điều chỉnh tiếp về khu vực 50 cho đến 61,8% so với mức đáy đầu năm 2020. Đó là những thông tin cơ bản trong tuần, và chúng ta lưu ý rằng thông tin cơ bản quan trọng của tuần tiếp theo, thị trường sẽ rất lưu ý đến mọi động thái của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ trong kỳ họp quyết định lãi suất vào 1 giờ sáng ngày 17 tháng 3 giờ GMT+7. Chúng ta hết sức cẩn thận, bởi vì khả năng các thị trường đều sẽ dao động rất mạnh vào thời điểm đó. Đối với những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi trong ngắn hạn như là cryptocurrency, thị trường tiền tệ như Euro USD, Yên Nhật USD, thị trường hàng hóa như vàng, dầu thô, vân vân, ông có đánh giá trong trung hạn như thế nào về những thị trường này ạ? Vâng, lâu nay thì chúng ta thường đánh giá ngắn hạn. Tuy nhiên là trong tình huống hiện tại, có lẽ là chúng ta nên có một cái nhìn chung và dài hạn đối với các thị trường mà chúng ta vẫn hay phân tích. Đầu tiên, DXY hay còn gọi là chỉ số USD Index, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ. Chúng ta thấy là trong đồ thị tháng monthly thì chỉ số này vẫn tiếp tục tăng trưởng. Và đánh giá trong trung hạn, chỉ số này nếu vẫn tích lũy ở trên mức 98.28 thì nó vẫn hướng về khu vực 103.93. Và nếu vượt qua 103.93 thì nó sẽ đi lên cao nữa. Chỉ số này nếu nhìn trong ngắn hạn thì có khả năng sẽ tạm điều chỉnh vào đầu tuần, trước khi mà cuộc họp của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ quyết định về lãi suất tháng 3 bắt đầu. Và nếu như Fed quyết định tăng 0,50% lãi suất trong kỳ này thì chỉ số này cũng sẽ tăng mạnh vào lúc đó, trước khi là điều chỉnh đi xuống. Còn giả thiết Fed sẽ chỉ tăng 0,25% thì sao? Thì chỉ số này có thể sẽ có một đợt chốt lời ngắn hạn và đi xuống kiểm lại khu vực 97.68 hoặc thấp hơn một chút. Đó là chỉ số đồng đô la Mỹ. Cặp tiền quan trọng chúng ta hay quan sát là cặp tiền euro đô la Mỹ. Chúng ta thấy là trong trung hạn, theo đồ thị tuần, thì cặp tiền này nếu tích lũy ở trên mức 1.0805 thì cặp tiền này sẽ có một nhịp pullback, có thể là hướng lên 1.103 cho đến 1.113. Đó là trong tuần tới. Còn nếu trong trung hạn thì vượt qua mức 1.13, nó có thể quay lại test lại khu vực 1.1483 hoặc cao hơn nữa. Trong ngắn hạn thì cặp tiền này chúng ta thấy rằng có thể đầu tuần cũng vẫn sẽ suy giảm đôi chút, và trước khi là có thể có một nhịp pullback khá mạnh, chắc là sau khi
Fed công bố lãi suất và có một nhịp chốt lời đồng đô la Mỹ thì cặp tiền này sẽ pullback ngược trở lại. Cặp tiền thứ hai, đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta quan sát đồ thị trung hạn, đồ thị tuần. Chúng ta thấy rằng là cặp tiền này hoàn toàn đi theo dự tính của rất nhiều tuần trước đây. Liên tiếp tôi vẫn dự tính là cặp tiền này tăng trưởng. Thì trong tuần vừa qua thì cặp tiền này đóng cửa tuần đã ở trên mức 117 và đang hướng lên 118. Vậy thì đánh giá như thế nào? Trong trung hạn, nếu cặp tiền này vượt qua hẳn được mức 118.6 thì nó sẽ hướng lên 120, 121 hoặc thậm chí là cao hơn ở 125. Trong ngắn hạn thì cặp tiền này nếu điều chỉnh ở trên mức 116.33 thì nó vẫn hướng lên khu vực 118.05 cho đến 118.6 hoặc cao hơn. Cái này là tùy thuộc vào đồng đô la Mỹ nữa. Và tất nhiên chúng ta thấy rằng là hiện tại thì có lẽ là trong nửa năm tiếp theo, đồng Yên Nhật, đô la Yên Nhật nó có thể sẽ lên khu vực trên 120. XAU trên USD, vàng chỉ số. Chúng ta quan sát trung hạn thôi. Vì ngắn hạn thì chúng ta vẫn thường xuyên. Trong biểu đồ trung hạn thì chúng ta thấy rằng vàng nếu như vẫn điều chỉnh ở dưới mức 2.070 đô la Mỹ một ounce thì rất có thể sẽ có một nhịp điều chỉnh xuống khu vực 1.958 cho đến 1.916 đô la Mỹ một ounce. Chúng ta hãy chờ đợi xem tình huống như thế nào. Tuy nhiên vẫn có dự đoán rằng trước khi điều chỉnh thì đầu tuần có thể giá vàng sẽ hồi phục đôi chút so với cuối tuần trước. Dầu thô chuẩn WTI. Chúng ta thấy rằng trong thời gian vừa qua dầu thô biến động rất mạnh do ảnh hưởng trực tiếp của xung đột địa chính trị giữa Nga và Ukraine, kéo theo rất nhiều nước bị dính líu vào đó. Nó có thể làm gián đoạn nguồn cung dầu thường xuyên. Chúng ta lưu ý rằng mặc dù tổng sản lượng dầu thô của nước Nga xuất khẩu ra thế giới chỉ chiếm khoảng 8%. Nhưng nếu tính dầu thô xuất khẩu sang khu vực châu Âu thì nó chiếm khoảng 30 cho đến 35% tổng sản lượng nhập khẩu của EU. Do đó việc giá khí tăng tốc nó cũng ảnh hưởng khá lớn đến giá dầu thô. Đánh giá trong trung hạn, trong trường hợp giá dầu break out lên trên mức 129.41 đô la Mỹ một thùng và điều chỉnh ở trên đó, tích lũy ở phía trên mức này thì giá dầu vẫn có khả năng hướng tới khu vực 145 cho đến 148, thậm chí 150 đô một thùng. Đấy là trong trung hạn. Còn trong ngắn hạn, nếu giá dầu xuống dưới mức 103.82 đô la Mỹ một thùng thì có khả năng nó tiếp tục suy giảm về khu vực 95.91 cho đến 88 đô la Mỹ một thùng. Đó là trong ngắn hạn. Cuối cùng thì chúng ta đánh giá thị trường tiền mã hóa thông qua chỉ số Crypto Major Index Daily. Tại sao thị trường này tôi không muốn đánh giá trung hạn? Bởi vì đây là một thị trường rất rủi ro, có độ rủi ro rất cao và độ biến động cực lớn. Cho nên là thường những dự báo về trung hạn có độ sai số rất là cao. Vậy thì dự đoán ngắn hạn của nó như thế nào? Chúng ta lưu ý rằng nếu chỉ số này vẫn tiếp tục điều chỉnh ở dưới mức 180 thì nó vẫn đang hướng về
khu vực 142 đến 130 hoặc thậm chí là thấp hơn. Ngược lại, nếu breakout lên trên và củng cố ở trên mức 180 thì chỉ số này có thể tăng trưởng lên khu vực 191, thậm chí là lên đến 211. Đây là một khu vực rất quan trọng. Và tương ứng với nó thì chúng ta thấy rằng là rất có khả năng Bitcoin vẫn có một nhịp hồi phục nhẹ nữa. Tôi vẫn đánh giá là sẽ hồi phục về, có thể sẽ hồi phục về khu vực quanh 41.000 đô la Mỹ một bit trước khi lại có một nhịp bán mạnh xuống dưới. Đó là thị trường tiền mã hóa. Xin chào các bạn, chúng ta sẽ gặp lại nhau ở số 58 vào tuần tiếp theo. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần này thì mọi sự chú ý của thị trường đều đổ dồn vào cuộc họp quyết định lãi suất của Fed sẽ diễn ra vào 1 giờ sáng ngày 17 tháng 3 năm 2022, tức là ngày thứ 5 tuần này, theo giờ Pháp là 8 giờ tối. Liệu Fed sẽ quyết định tăng lãi suất hay không? Và nếu có thì sẽ tăng 0,25% hay tăng 0,5%? Tất cả những điều này đều sẽ ảnh hưởng đến chỉ số đồng đô la Mỹ, ký hiệu là DXY, một chỉ số mà có khả năng đem đến những biến động mạnh trên thị trường tài chính thế giới cũng như liên quan đến rất nhiều thị trường. Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn hãy chú ý theo dõi, quan sát và cẩn thận khi giao dịch, cũng như là quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục đưa ra những phân tích cũng như là nhận xét về những xu hướng tiếp theo của các thị trường nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.